Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của xbsport.vn. Video này mình và Nguyên sẽ đi so sánh một cái dòng vợt phản tạc của nhà Victor, đó là Aura Speed, và với hai cây vợt mới nhất ở thời điểm hiện tại là 100X và Phantom nha các bạn nha. Tour Game Play tặng cước bất kỳ. Hiện tại XP Sport đang có chương trình mua vợt Tour Game Play sẽ được tặng cước bất kỳ. Cước nào cũng được, bao gồm Yonex, Victor, Fiona. Cái nào mắc nhất thì chọn. Nhanh chân đến XP để sở hữu nha. Rồi. Anh Bảo ơi, Hả? người ta cứ hỏi em là tại sao anh cái cây Phantom này anh cứ khen mà anh không có chê vậy anh? Victor cho anh bao nhiêu tiền anh? Anh đâu có nhận được đồng nào của Victor, nhưng mà tại vì vấn đề là cây này nó sinh ra để dành cho anh hay sao quá phù hợp. Anh nói chung là anh thích tốc độ, anh thích quýnh kiểu như quýnh cầu nhanh á, mà cái cây này nó hỗ trợ về cái vấn đề gọi là vung vợt nhanh rất là tốt. Đó cho nên là nói chung là nó cảm thấy phù hợp với anh quá, cho nên anh khen khá nhiều. Và vấn đề là nếu mà nói về khuyết điểm thì thực tế anh không thấy nó có khuyết điểm. Quên, nếu mà khuyết điểm lớn nhất của nó là vì nó nhanh quá sẽ khó kiểm soát. Đó vậy thôi. Còn vấn đề công thủ đập này kia là nó sướng. Rồi đầu tiên chắc chắn là mình cùng điểm qua ngoại hình cái ha các bạn ha. Đối với Phantom với lại 100X thì em thấy như thế nào Nguyên? Về thiết kế đánh giá 100X hơn hẳn. Phantom có vé. Nhìn vô là biết liền. Đúng, rõ ràng là 100X nó có những cái màu sắc nó sặc sỡ, cũng giống như là những cái họa tiết nhìn nó có vẻ đẹp hơn. Đúng rồi. Còn đây Phantom là bản gọi là kỷ niệm thôi, chứ cây mà thương mại màu nó tối lắm. là do cái bản kỷ niệm nó mới đẹp hơn. Đúng. Không, màu thương mại thì nó cũng sẽ có chữ 100X, anh nghĩ cái họa tiết đó nó cũng sẽ hơn cái cây Phantom này. Còn Phantom này thực ra nhìn vào thì nó khá đơn giản ha. Đó. Về ngoại hình thì nói chung là 100X nổi bật hơn. Còn về phần công nghệ thì công nghệ của cây Phantom trước thì cái viền vợt này sẽ xài một cái vật liệu là nano aerogel, là một cái dạng vật rắn nhưng mà nó nhẹ, có nghĩa là làm cho nó cứng nhưng mà nó nhẹ hơn, tại vì nó sẽ thiên về cái tốc độ vung vợt nhiều hơn. Còn đối với 100X á thì sẽ xài là nano fortify, thì nó cũng sẽ là một cái dạng vật liệu làm để cho cái khung vợt nó bền hơn, nó cứng hơn, rồi kiểm soát cầu tốt hơn, nhưng mà bị cái là nó sẽ không có nhẹ như bên này. Đó, cây Phantom này nó có một cái công nghệ mới trên cái viền vợt là nó làm cho cái viền vợt này mỏng, chỉ có 5 mm thôi. Còn bên đây thì coi như là viền vợt bình thường. Và tất cả hai cây này đều sẽ xài một cái viền vợt theo kiểu cạnh vát, lưỡi dao. Vì hai cái dòng vợt này đều là Aura Speed, đều thiên về phản tạc. Đó, ngoài ra thì xuống tới cái đũa vợt ha, thì đũa vợt của Phantom sẽ không có metallic, nhưng mà đũa vợt của 100X sẽ có metallic. Xài cái vật liệu metallic thì em biết là metallic nó sẽ là một cái vật liệu cứng. Nó làm cho cái đũa của cây 100X nó sẽ cứng cáp nhiều hơn nha các bạn nha. Ngoài ra về công nghệ đũa vợt thì cây 100X sẽ sở hữu cho mình một cái công nghệ đũa vợt mỏng ha, 5.8mm rất mỏng. Và cây Phantom thì là một cái đũa vợt bình thường. Về độ cứng đũa thì rõ ràng là 100X xài metallic thì đũa vợt của 100X rất cứng nha các bạn. Còn đũa vợt của cây Phantom thì chỉ là cứng trung bình thôi, trên mức trung bình một xíu. Đối với thông số thì cây Phantom về điểm nặng đầu là có vẻ là sẽ chọi hơn, cây Phantom về nặng đầu hơn. Đó, còn về swing Phantom cũng chọi hơn luôn. Đó, swing của Phantom cao hơn cây 100X. Và hai cây này đều là bản 4U nha các bạn nha. Và cái phần thông số đo swing đó là mình đã đo khi mà vợt đã có lưới rồi nha. Để xem nhiều thêm các clip mà so sánh vợt, các bạn đừng quên bấm like, subscribe và đừng quên bấm cái chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào đến từ xbsport.vn. Đầu tiên em cầm vào thì em thấy như thế nào Nguyên? Cầm vào cảm giác là cây 100X nó đầm hơn, cứng cáp hơn hẳn ra. Mặc dù là cái đầu vợt á, điểm cân bằng á, là cái cây Phantom nó nặng hơn. Nhưng mà anh cũng có cảm giác giống như em, khi anh cầm vào là anh cảm giác rằng cái cây 100X nó nặng hơn. Nó nặng ở đây là anh cảm giác nó nặng cả cái phần đầu hơn luôn á. Mặc dù là cái điểm nặng đầu của cây 100X nó nhẹ hơn nha. Đó, và ngoài ra nữa là giống như hồi nãy anh đã nói là cái đũa cây vợt của 100X nó cứng, cho nên khi cầm vào mình sẽ có một cái cảm giác nó bị đầm chắc, nó cứng nha các bạn nha. Nó sẽ cảm giác đầm cứng nặng hơn là cái cây Phantom. Khi em vào em đánh phản tạc thì em cảm thấy như thế nào? Phản tạc á, về cây 100X này á, cảm giác á là nó phản tạc nhanh, gọn, ok. Nhưng mà nó có sẽ một cái đối với lực tay em á, tại vì em quýnh cái cây nó khá nặng 3U rồi. Khi mà quýnh cây này á, nó có sẽ có một cái điểm rung nhẹ ngay phần đau điểm trên chữ khớp nó dưới tên nè. Nhưng mà nó không có đáng kể anh. Kiểu giống như là mình quýnh tạc mà mong nó rung nhẹ xong nó hồi liền. Nó giúp em kiểu mà thu vật nhanh hơn để cái tạc tiếp tục được. Đó là một điểm cộng, mặc dù nó hơi rung nhưng mà cảm giác là nó cũng không có nhiều. Tại vì so với lực tay của em nó như vậy, còn đối với lực tay mọi người em nghĩ là nó ok. Còn đối với Phantom thì em cảm nhận là nó không bị rung, nó kiểu phản tạc nhanh luôn.
nhanh luôn. Em nghĩ là do cái mặt vát của cái đầu vợt này là nó 5mm, cho nên là hai phần này là giúp cho kiểu mà cái vợt nó đi nhanh hơn nhất có thể. Hay ha, có nghĩa là em thấy rõ ràng ngay từ ban đầu là sao, cái Phantom anh đã nói là cái độ cứng của nó không bằng cái này. Cái này cứng hơn, nhưng mà khi em vào phán tạc thì em lại vẫn cảm thấy cái độ cứng của này mặc dù nó cứng hơn nhưng mà nó vẫn có một cái điểm rung nhẹ. Đúng rồi anh. Còn về phần anh ha, khi đánh vào phán tạc thì anh sẽ cảm thấy như thế này, cái phần 100x á thì anh sẽ cảm giác do cái độ cứng của nó làm cho anh cảm giác là anh sẽ bị cảm giác tạc của quả cầu nó nặng hơn. Có nghĩa là anh cảm giác nếu mà so về phản tạc để mà gọi là thoáng, thoát tay, gọi là phản tạc nhanh, tốc độ cao thì cái Phantom nó đáp ứng cái điều đó tốt hơn. Sẽ cảm giác nó là khá thoải mái trong những cái quả phản tạc hơn là cây 100x thì anh sẽ phải sử dụng lực nhiều hơn. Cũng giống như là nếu mà so về tốc độ nhanh thì rõ ràng là cây Phantom là hơn cây 100x về tốc độ. Khi mà mình đánh những quả cầu từ dưới lên này thì em cảm giác như thế nào? Từ dưới lên như vậy đúng không? Em cảm giác là cây này nó kiểu như là do đũa nhỏ anh, mà kiểu mà thân nó cứng nữa nên là khi thủ á nó vẫn cảm giác là nó hơi cứng nhẹ, nhưng mà khi mà lúc anh thoát ra được cái vợt ra ngoài tay anh rồi á thì cảm giác nó ok lắm anh. Nó không kiểu quá nặng. Đó, em nghĩ là do cái phần thiết kế hay nhất của nó là phần đũa nó nhỏ đi. Nếu mà thiết kế cái này mà đũa bự lên á, khả năng nó sẽ nặng hơn. Khả năng sẽ nặng hơn, khó chịu hơn. Chính vì cái Phantom này nó sử dụng một cái công nghệ tốc độ các bạn ha, thì rõ ràng ở trong cái khả năng phòng thủ thì phòng thủ nó cũng sẽ liên quan tới cái việc là các bạn cần phải ra tay nhanh. Đó, ra tay nhanh thì cây Phantom nó đang làm tốt hơn trong cái việc phòng thủ đối với cây 100x. 100x thì khi phòng thủ mình sẽ có cảm giác một cái độ nặng trì nhất định hơn, có nghĩa là sẽ không được thoải mái nhiều hơn là cây Phantom. Cho nên là nếu mà đánh giá về khả năng phòng thủ thì có lẽ rằng là Phantom nó sẽ nhỉnh hơn nha các bạn nha. Còn bây giờ mình đến với phần công và những cái quả cầu như là đánh cầu trên cao, đập phong chặt thì em sẽ cảm thấy như thế nào? Cây 100x này á, nó có một cái độ đầm hơn so với Phantom, như là dùng lực nó nhiều hơn xíu, nhưng mà cầu sẽ đi đúng cái điểm mình cần. Còn về phần anh khi mà anh đánh cây 100x anh sẽ cảm thấy rằng á cái đầu vợt của 100x á nó sẽ có một cái điểm nặng đầu nhiều hơn, mặc dù là thông số mình đo ra là cây Phantom á cái điểm nặng đầu của nó cao hơn. Nhưng mà khi đánh mình sẽ cảm giác bị cái đầu vợt á nó cuốn đi nhiều hơn, thì cây 100x này nó đang cho anh cái cảm giác bị cuốn cái đầu vợt đi nhiều hơn. Là mỗi lần mình đánh ra mình cảm giác có một cái vật nặng ở trên đầu vợt, nó kéo cái vợt mình ra, nó kéo cái vợt mình xuống. Đó, cho nên là cây 100x nó cho một cái cảm giác bị kéo nha. Còn đối với cây Phantom thì nó điểm nặng đầu nó cao hơn nhưng lại không có cảm giác đó. Nó không cho có một cái cảm giác bị kéo cái đầu vợt, nhưng mà nó lại cho một cái tốc độ thoát rất nhanh. Đối với cây Phantom là tốc độ nó vung rất nhanh, thì nó dẫn đến một vài cái vấn đề, có nghĩa là khi mình đập thì rất là thích, rất là sướng, nhưng mà khi mà mình kiểm soát, có nghĩa là mình cần đánh vào những cái điểm á, mình đập điểm, đập này đập kia, chặt chém, nói chung là khả năng kiểm soát những cái quả tấn công thì rõ ràng là cây 100x sẽ tốt hơn về cái phần khả năng kiểm soát. Tại vì cây Phantom này nó quá nhanh, cái gì quá nhanh thì sẽ rất khó kiểm soát. Mình quýnh cái cầu mình đập vào á, đối với những quả cầu mà bật lên cao đập xuống thì sẽ có khả năng an toàn nhiều hơn. Còn với những cái quả cầu mà các bạn không nhảy lên đập mà các bạn chỉ đứng ngang đập thì khả năng cầu out rất dễ. Tại vì cái đầu vợt nó quá nhanh, nó vung ra nó làm cho mình mất kiểm soát, nó làm cho cái cầu bay rất là lao luôn, và nó rất là dễ bị out cầu sâu nếu mà không bật nhảy lên để đập cấm. Còn với những quả 100x thì mặc dù là độ cao nó không quá cao, nhưng khi mình đập nó vẫn có một cái độ dần nhất định, và nó sẽ khiến cho mình trong những cái pha đánh tấn công là mình sẽ kiểm soát nó tốt hơn. Có nghĩa là mình sẽ giữ được cái cầu trong sân nhiều hơn. Đó, còn đối với cây Phantom thì nó cho tốc độ nhanh, nhưng bù lại là các bạn cần phải có một cái khả năng kiểm soát tốc độ rất tốt, chứ nếu không là sẽ quýnh rất là dễ bị out nhiều. Vậy thì nếu mà nói về khả năng tấn công thì thực ra đây nó đang bị gọi là mỗi cây đều có một cái ưu điểm, khuyết điểm khác nhau các bạn ha. Anh sẽ nghiêng về Phantom. Lý do là tại vì anh cảm thấy rằng là anh có thể khả năng kiểm soát được những cái tốc độ cao, cho nên là anh thích tốc độ cao, nhưng mà anh sẽ cố gắng kiểm soát được. Còn về phần em thì nếu mà thiên về sức mạnh nhiều á thì em vẫn thích cây này hơn. Tại vì kiểu mà một phần là đập như mắt em thiết kế chứ đẹp trước cái đã tính sau. Nhưng mà về phần mà chịu lực của nó chịu lực khá tốt, tại vì ở phần đũa vợt này nè nó cứng, cho là khi đập á nó đỡ kiểu mà gọi là nó bị rung quá nhiều như những cái vật gọi là đũa nó gọi là nó mỏng quá hoặc không nhẹ quá. Không nói thì anh cũng hỏi chơi cho vui, với anh biết chắc chắn là em sẽ nghiêng về 100x về vấn đề tấn công. Tại vì Nguyên sẽ là những cái pha tấn công nặng mạnh và cần có cái là cần lực nhiều hơn là tốc độ. Tại vì nếu ví dụ như anh, nếu mà em cầm cây anh đó mà em đập á, anh nghĩ cảm giác một cái lực mạnh đó rồi cầu nó bay chắc
Thì đó là cái lúc nãy anh đã nói với các bạn, nó rất dễ out nếu các bạn không kiểm soát lực tốt. Và cuối cùng là mình sẽ đến với cái phần gọi là đánh lưới. Rõ ràng đánh lưới thì một cái cây vật nhẹ luôn cho mình một cái khả năng kiểm soát lưới rất tốt. Nếu mà phần đánh lưới thì tóm gọn như vậy ha các bạn, thì chắc chắn mình sẽ nghiêng về Phantom. 100m em đánh lưới thì giống như nãy em có nói là cái đầu vợt của nó sẽ cảm giác nó hơi bị khá nặng, nó sẽ bị kiểu như hơi khó kiểm soát. Đúng rồi, nó hơi kiểm soát khó chút xíu thôi chứ không phải là quá nhiều, cho nên là vẫn kiểm soát nó dễ dàng so với nhưng mà nếu mà so với Phantom này không bằng. Tại vì hiện tại mình đặt lên bàn cân chỉ là hai cái cây vợt này thôi. Đúng. Thì rõ ràng nếu mà nói về khả năng đánh lưới thì chắc chắn là anh sẽ chọn Phantom. Đúng. Khả năng phòng thủ, khả năng phản tạc thì cũng là Phantom. Khả năng tấn công thì nó sẽ hơi nghiêng về những bạn nào cần những quả cầu tấn công nhanh, tốc độ nhưng mà phải kiểm soát được thì sẽ là Phantom, chứ nếu không kiểm soát được thì nên là 100m, tại vì sẽ quýnh cầu out khá nhiều. Thì nếu em đánh đơn thì sẽ chọn cây vật nào? Đánh đơn hả? Nếu em nghiêng về phần mà đường cầu nó ổn định, dùng sức nhiều, em nghĩ chắc là em dùng 100m. Anh cũng bị nghiêng về phần như vậy, có nghĩa là anh cảm thấy rằng 100m nó cho mình kiểm soát cầu tốt hơn, control được cái khả năng đánh điểm này kia. Và trong đánh đơn thì thường mình sẽ phải tận dụng cái việc điều cầu, việc đánh điểm chính xác nhiều hơn đó, và giống như là kiểm soát cầu nó phải tốt hơn, cho nên là 100m thì nó sẽ, nếu đánh đơn thì sẽ thiên về nó nhiều hơn. Còn nếu về đánh đôi nghĩ là Phantom nó cần tốc độ nhiều hơn sức mạnh, nhưng mà tại em có sức mạnh rồi nên là phải kiếm cái cây nó hỗ trợ sức mạnh cho em thì em mới phát huy được hết được. Đó, về phần đánh đôi thì mình cũng giống như Nguyên các bạn nha, mình thích cây Phantom hơn, tại vì nó cho một cái tốc độ nhanh hơn, cần có những cái quả cầu dồn ép vung vợt, phản tạc phòng thủ này kia thì nó cho mình cảm giác nó linh hoạt hơn, nó thoát hơn là cây 100m. Vậy cuối cùng chốt lại thì đối với cây Phantom này thì thật ra nó sẽ dễ chơi nhiều hơn, nhưng mà nó chỉ bị cái là nó vung vợt quá nhanh, các bạn cần phải kiểm soát tốt tốc độ. Thì cây này nó sẽ không yêu cầu về lực tay các bạn, mà nó yêu cầu về cái khả năng kiểm soát tốc độ của các bạn đó. Còn đối với 100m thì rõ ràng là nó sẽ cần những các bạn có một cái lực tay khá tốt đó, tại vì nó sẽ có cái đũa metallic đó các bạn, cái đũa khá cứng, và đối với những cây đũa cứng thì cần lực tay các bạn phải khá tốt đổ lên các bạn mới kham nổi nha, còn không nó sẽ dễ xảy ra vấn đề nó bị dội lực lại và nó gây cho các bạn chấn thương. Không sao, không mua các bạn, không bắt mình cũng được. Khá khỏe một xíu thì mới chơi được 100m nha các bạn nha. Còn Phantom thì sẽ dễ chơi nhiều hơn, nhưng cần các bạn có một cái sự kiểm soát và tốc độ tốt hơn. Thì đó là cảm nhận của mình và Nguyên, cũng như là đó là cái sự so sánh, cũng giống như là những cái gọi là đánh giá của mình và Nguyên về cái dòng vật Aura Speed của nhà Victor. Đó là hai cây vật Phantom và 100m. Hy vọng qua video clip này sẽ giúp được cho các bạn nha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại.